ở trên bàn mọi người đều có quyển sách ạ. Cái phần bài giảng đã được dịch sang tiếng Việt ạ. Now, there is so much rubbish talked about with illusion. So much. Ông bảo là có rất nhiều các cái phần dây cũng cắn có rất nhiều rác ạ. You don't need your manuals. You don't need your manuals. Tức là không cần có ở trong đấy mọi người về có thể đọc nha. Còn không cần ạ. Sẽ nó rất là đơn giản dễ hiểu ạ. Mọi người về muốn tham khảo ở dưới thì có quyển sách ạ. And part of the problem is the teachers don't know what they're talking about. Cái khớp cắn này nó khó hiểu vì là có nhiều, thậm chí là giáo viên không hiểu về họ đang dạy cái gì. The other thing is that they use terminology that is not easily understood. Một phần đó là tại vì họ dùng những cái thuật ngữ mà rất là khó hiểu. And also they use acronyms. Họ dùng những cái viết tắt Which I hate acronyms. Rất ghét những cái viết tắt. Because it's so easy to say the full words. Bởi vì nói cả từ thì rất là dễ. So people understand. Mà mọi người hiểu ngay. So I talk about the jaw joint. Nó gọi là khớp hàm. What does she want? I talk about the jaw joint. I don't talk about the temporomandibular joint. Ông sẽ không nói là cái xương hàm nó dài, thì nó là khớp hàm này. We are dentists. We know which joint we're talking about. It's the jaw joint. Nó là mọi người đều có thể hiểu được ạ. Đây là khớp hàm ạ. TM was going to put me on the internet. Can you find it? So this is the jaw joint. This is the head of the condyle. This is the disc. This is the articular eminence. So this is a healthy joint at rest. This is the closed position. This is the initial hinge movement. Now, if you put your fingers in your ears, the little fingers in your ears, pointing forwards. Mình cho ngón út vào trong tay và đưa ra trước ạ. Hơi há một tí ạ. Open and close just a little bit. Chỉ há ngậm một tí thôi ạ. Hơi một tí thôi ạ. Hơi một tí thôi. Can you ask him how the model pouring is coming on? Okay, so that's a hinge movement. Just a little bit of movement, hinging, okay? If I put this down, you can tell me where it is. I may forget where I put it. Right, okay. No, it's okay. It's okay, thanks. Did you explain to him? If I put this down, if I ever put this control down, remember where I put it. Otherwise, I spent half an hour trying to find it. Can you explain? Ông ấy để cái này xuống, mọi người cố nhớ. Thi thoảng ông ấy đi ông để đâu đấy ạ, thì mọi người nhớ nhắc ông ấy một lần hơn nữa thì ông đi tìm. So this is the hinge movement. Đây là chuyển động bản liệt. You've done that, okay. Đây là phần dịch chuyển của translation is the movement of the head of the condyle down the eminence. Cái phần dịch chuyển của cái củ của cái chỏm đồi cầu ấy ạ. Khi mà mình há bị to nó sẽ dịch chuyển trong cái đồi của khớp. Like this. Cái gọi đấy là dịch chuyển. That's translation. Khi mình há miệng cái chỏm đồi cầu sẽ trượt trong cái đồi củ ạ. Okay, how many have they done? 4. Em cũng cần 4 cái nữa mà.
Put your fingers in your ears. Bây giờ lại cho tay vào tai ạ. Open just a little bit. Open and close just a little bit. Chỉ há một chút ạ. Now, a lot. Và há to. Do you feel the translation? Và mình có thể cảm thấy là cái việc trên trỏng với cầu ấy ạ, nó dịch chuyển ạ. Okay, that's translation. Now the hinge position is the position of the jaw when it hinges without translating. Vị trí bản lề là vị trí của hàm dưới khi mà nó chỉ xoay bản lề, nó không dịch chuyển trượt đi. Now this is a functional definition Đây là một cái định nghĩa về chức năng. describing what the jaw does. Định nghĩa chức năng và mô tả cái việc cái chuyển động của hàm. It's a clinical definition. Nó gọi là định nghĩa về lâm sàng. When I say hinge position, you can understand it straight away. Khi mà mình nói là vị trí bản lề, nó giống như cái bản lề của cửa ấy, mình có thể hiểu ngay. Now this is the conventional terminology. Đây là cái thuật ngữ truyền thống mà mình hay dùng ạ. It's when the head of the condyle is situated in the fossa as far anteriorly and superiorly as possible. Cái thuật ngữ này là cái tương quan tâm là khi mà cái đầu cái chỏm lồi cầu nó nằm ở trong hố hàm dưới của xương thái dương và ở trước nhất và trên cao nhất và sau nhất có thể ạ. Cao nhất và trước nhất có thể. Trước nhất và cao nhất có thể. Okay. Now people spend half a day talking about this. Okay. Nói về cái này mất nửa ngày. We're going to spend 1 minute. Có thể hiểu được, nhưng mà nếu nói là vị trí bản lề thì mình có thể tưởng tượng được ngay ạ. If you're driving a car, you get in the car, you put the key into the ignition, and you start the car. Khi mà mình đi xe, mình cắm chìa khóa ổ khóa, mình xoay ổ khóa. And you drive off. Sau đó mình mất lái được đi luôn. Where is the engine? Động cơ ở đâu ạ? It could be in the front or the back. Nó có thể ở đằng trước, đằng sau. Do you care? Mình không cần quan tâm. Okay. I don't care. Ông ấy không quan tâm. Okay. I don't care where the joint is. Ông ấy không anatomically. Ông ấy không quan tâm là về mặt giải phẫu ấy ạ, là cái chỏm lồi cầu nó nằm ở đâu. But I do care whether it's hinging or translating. Nhưng mà ông ấy quan tâm là nó đang dịch chuyển bản lề hay là nó đang trượt. So these are wasted terminology. Là cái thuật ngữ này thì rất là khó hiểu. This is another definition. Đây là một cái định nghĩa khác cũng rất khó hiểu ạ. And some books have pages on this. Complete waste of time. Và các cái sách khác nhau thì có những cái định nghĩa khác nhau về cái vị trí này. The anatomical definition is not useful clinically. Đây là các cái định nghĩa về giải phẫu mà nó không ứng dụng ở trong lâm sàng. The physiological hinge position is the position of the healthy joint. Vị trí bản lề sinh lý là vị trí của khớp hàm khỏe mạnh. Khi mà nó dịch chuyển bản lề mà không có dịch chuyển trượt và các cái cơ hàm được thư giãn á. Một cái khớp khỏe mạnh thì là khớp không có viêm nhiễm và không có tổn thương với lại khớp. Một khớp bệnh lý là vị trí của một cái khớp không khỏe mạnh khi mà vị trí cái bản lề của khi mà nó di chuyển bản lề mà không trượt. If I have bản lề bệnh lý. If I have inflammation in my joint here, nếu mà ông ấy bị viêm, có cái viêm nhiễm khớp này, the head of the condyle is a little bit down. Thì cái chỏm lồi cầu nó sẽ hơi bị thấp xuống. Because of the extra liquid. Bởi vì nó có thêm dịch ở trong khớp. So when I open and close, nên là khi ông ấy há được miệng ạ, that's not a true hinge position. nó sẽ không phải là vị trí bản lề thực sự nữa. Okay. So you don't repair teeth to that position. Là mình không làm cái chỉnh sửa răng ở trên cái vị trí bệnh lý này.
Mình chờ nó khỏi và nó khỏe mạnh. And when the muscles are really tense, Khi nó ở vị trí bệnh lý thì các cái cơ nó không thực sự là thư giãn. that can affect the hinging. Okay. Nó sẽ hơi căng, hơi co cứng. So we're going to use hinge position and not centric relation. Vậy mình sẽ dùng cái thuật ngữ là vị trí bản lề thay cho việc sử dụng cái sự quan tâm. So, true hinge position. Là vị trí lùi sau nhất. Have you heard of the term the most retruded position? Khi học cấp cán thì mình có được học cái này, vị trí lùi sau nhất. Do people talk about that? Yeah. Okay. Now, when the head of the condyle is in hinge position, Khi mà cái đầu cầu nó ở vị trí bản lề á, and the only way of knowing if they're in a hinge position is if you put them in the hinge position manually. ta có thể biết được cách điều khiển cái hàm tay. The patient can then bring their jaw back a bit. Khi đang ở cái vị trí bản lề này thì bệnh nhân có thể lùi cái hàm sau một chút. So, if they're in a hinge position like this, Nếu mà vị trí lùi bản lề nó như thế này ạ, they can do that. thì họ có thể lùi một chút, nó thành là vị trí lùi sau nhất ạ. So that is the most retruded position. Là vị trí lùi sau nhất của cái vừa rồi. Which we don't want to use. Sorry. We don't want to use that. Mình sẽ không dùng cái này. That's what we want to use. Mình sẽ dùng cái vị trí bản lề á, chứ không phải vị trí lùi sau nhất. So the most retruded position is not useful. Nó không được hữu dụng ạ. Okay. Now, closing from rest, Khi ta đóng hàm lại ở vị tư thế nghỉ, one or two teeth may touch. thì có thể có 1-2 răng nó sẽ chạm trước. This is an occlusal Và interference mình sẽ gọi là cái điểm cản trở cắn khớp cắn ạ. or early Hay contact. là điểm chạm sớm ạ. Okay. Here is an occlusal interference. Mình có thể nhìn thấy ở đây có cái điểm chạm sớm ở chỗ răng cung. When this patient closes, Khi mà bệnh nhân cắn lại, they go into maximum tooth contact. họ sẽ đi đến cái điểm cái vị trí mà răng chạm tối đa. So the term early contact will be used instead of premature contact. Đây là mình sẽ dùng cái thuật ngữ là điểm chạm sớm thay cho cái không nhìn họ. So there may be a slide Sau họ có thể bị trượt hàm với cái vị trí mà răng chạm tối đa. from the first contact Từ cái điểm chạm đầu tiên ấy. to maximum tooth contact. On every patient that I examine, one of the things I want to know is, firstly, have they got cancer in their mouths? Have they got some ulcers that are a problem? That's the first thing I want to know. Khi mà khám bệnh nhân thì cái điều đầu tiên ông ấy muốn biết là bệnh nhân có bị ung thư trong miệng không, sẽ kiểm tra các cái vết loét này. If I'm going to restore them and they've got cancer, that may be a bit silly, rather than treating the cancer. Mình phải biết được là có ung thư, nếu mà biết là có ung thư thì phải chữa cái ung thư trước. So I want to know that they are orally not diseased. Ông muốn biết là cái bệnh không có bệnh lý miệng gì trước. Next thing I want to know if their jaw joint is healthy and doesn't have any problems. Điều tiếp theo mình biết là cái khớp hàm của họ có được khỏe mạnh không, có vấn đề gì không. Next thing I want to know is, do they have an early contact in the hinge position? Điều tiếp theo là kiểm tra là có điểm chạm sớm ở vị trí bản lề không. Next thing I want to know, is there a slide from the first contact to maximum tooth contact? Tiếp theo là kiểm tra có trượt hàm từ cái điểm chạm sớm này đến cái vị trí răng chạm tối đa không. Now, central occlusion Khớp cắn trung tâm is when the teeth are in maximum intercuspidation. là khi các răng ở đường tối đa. Do you use that definition? Yeah. Okay. Now, what is maximum intercuspidation? Là đường
tối đa là gì ạ? Maximum cuspidation is when the teeth are in maximum tooth contact. Và cái định nghĩa của nó là khi mà các răng chạm nhau tối đa. So we can use maximum tooth contact. Để ông sẽ dùng cái thuật ngữ là răng chạm tối đa thay cho cái khớp cắn trung tâm ạ. So we do not have to define centric occlusion. Mình sẽ không cần phải định nghĩa khớp cắn trung And tâm. we don't have to define maximum cuspidation. Hoặc cái định nghĩa là mũi tối đa là gì? Okay. So centric relation and centric occlusion, in my thinking, are silly, stupid terms. Ông nghĩ là cái thuật ngữ là ngu ngốc ạ. Now, the guidance of the mandible. Đây là các hướng dẫn của hàm dưới, các cái thuật ngữ về hướng dẫn hàm dưới ạ. Posterior guidance Hướng dẫn phía sau is the guidance of the mandible as determined by the anatomy of the joint. hướng dẫn phía sau là hướng dẫn của hàm dưới mà dựa theo cái giải phẫu của khớp hàm. You okay, Dawn? It may be flat, Nó có thể phẳng, or it may be steep. nó có thể dốc ạ. Okay. That affects how the teeth come apart at the back. Nó sẽ quyết định việc là các cái răng hàm này nó tách khớp như nào. That's posterior guidance. Là hướng dẫn phía sau. Now, anterior guidance Hướng dẫn phía trước ạ. is the guidance of the mandible due to the teeth. Là hướng dẫn của hàm dưới mà dựa trên các cái răng. Okay. Now, dental arch classification. Đây là phân loại của khung răng ạ. Do you know the angles classification? I went to dental school in Chicago, where Dr. Angle used to teach 100 years before. Ông ấy đã đến cái trường ở Chicago nơi mà cái bác sĩ Angle đã dạy rất lâu rồi. If you take the mesiobuccal cusp, the upper first molar, Đây là cái đỉnh núi ở ngoài của răng 6 hàm trên ạ. and Cái rãnh ngoài của răng 6 hàm dưới ạ. the the mid buccal cusp of the lower, this is what's called class 1. Khi nó trùng khớp với nhau thì đây là loại 1. Okay. Class 1, Bây giờ khớp cắn loại 1. this is the guidance. Đây là hướng dẫn, đây là nhìn ở bàn nhai đấy ạ. Đây là hướng dẫn của các răng. It may vary a little bit with the positionings of those front teeth. Nó có thể hơi khác nhau một chút. Back do on. Back do on. Bạch xương. All this is in my website as well, okay? But take photographs, that's fine. But they're all in my website as well, okay, to help you. Okay. Tất cả các cái bài giảng, các cái slide này đều ở trên website ạ. Nếu thích mình lên thì tải được thoải mái ạ. Now, if the jaw is a bit further back, Nếu mà hàm dưới nó lùi ra sau ạ. Ví dụ như trên hình ảnh ạ, cái này là khớp cắn đại 2 ạ. okay? So where's the guidance? Đây hướng dẫn răng sẽ ở đâu ạ? And these front teeth are forwards. Đây là các răng cửa hàm trên ở phía trước. Class 2 division 1, okay? Đó là loại khớp cắn đại 2 tiểu đoạn 1. There are some older dentists here like Hiện who may have forgotten all this, okay? So that's why I'm going through this, okay? Ông gọi là nếu mà những người mà như anh Hiền mà có quên rồi thì ông nhắc lại. Nhiều tuổi rồi có thể quên. So the guidance is like this. Okay? Now, they may be a class 2. Đây là khớp cắn đại 2 nhưng mà cái răng cửa trên ấy, nó ngả vào phía trong ạ. Thì nó là tiểu loại 2 ạ. That's class 2 division 2. Okay? So their guidance is like this. Đây là cái hướng dẫn của răng. Okay? Nằm trên răng cửa đấy. Now, class 3, the lower jaw is further forward. Khớp cắn đại 3 thì hàm dưới nó ở phía trước so với hàm trên ạ. You okay standing?
quan của răng cửa. Ví dụ như ở đây là mình thấy là răng cửa. So the front teeth can't guide. Thì những cái răng cửa hàm dưới nó ở trước này nó không thể tham gia hướng dẫn được. So that's a class 3, Đây là loại 3. and this is their guide. Và đây là cái hướng dẫn của răng. So there is a confusion. Mình có thể cảm thấy là nó hơi bị Because rối óc ạ. you've just seen anterior guidance on posterior teeth. Và tức là nó hơi bị cảm thấy phân vân bởi vì là mình nói là hướng dẫn phía trước nhưng lại nằm ở trên các răng sau. But you see, anterior guidance is the guidance in the mandible due to the teeth. Nhưng mà thực ra là hướng dẫn phía trước nhưng mà thực ra là hướng dẫn ở trên răng. Một số người thì nghĩ là hướng dẫn phía trước là hướng dẫn ở các răng cửa nhưng mà không phải. Okay? And some people say a class 3 patient has no anterior guidance. Nhưng mà nghĩ như thế thì người sẽ nghĩ là khớp cắn loại 3 tại vì sẽ không có hướng dẫn phía trước. Which is not correct thing to say, but people say that. Cái đấy thì không đúng nhưng mà do người ta hiểu nhầm nên là người ta sẽ nói như thế. So, I use tooth guidance, Nên vì thế ông ấy sẽ dùng từ hướng dẫn răng not anterior guidance. chứ không dùng từ hướng dẫn phía trước thì có thể gây hiểu nhầm ạ. Đây ông sẽ dùng từ này sẽ dùng là hướng dẫn trên răng này. Now, the control of the musculature, Đây là cái điều khiển của cơ thần kinh ạ. this is another factor. So you've got the joint, you've got the teeth, and you've got the muscles and the brain that makes it all function. Và mình sẽ thấy có khớp hàm này, có các răng này, có các cơ này và sẽ có phần não ấy ạ, sẽ điều khiển các cái này hoạt động. Now, if we look at protrusive movements, Đây là dịch chuyển ra trước ạ. it's when the jaw moves forwards. Nhưng mà hàm dưới đưa ra trước, dịch chuyển sang bên. So, put your teeth together and Xong rồi cắn răng lại go forwards. và đưa răng ra trước ạ. You all look a lot better. Khi mà bảo là đưa này thì trông đẹp hơn. Okay? Now, lateral movement. Dịch chuyển sang bên ạ. So, move your jaw to the right. Mình cắn lại và dịch chuyển hàm sang bên phải ạ. Now, the other way. Okay? Đưa hàm sang And phải did trái. you do that? You did. Now, lateral protrusive, Đây là đưa sang bên và ra trước ạ. maybe a new term for you. It's halfway between protrusive and lateral. Tức là nó ở giữa việc ra trước và sang bên. So, go forwards in protrusive. Now, go forward. Bây giờ mình sẽ đưa sang bên và ra trước. And go back. Bên. Okay? Xong rồi lại Now go to the right đưa sang bên phải. and back. Tức là đưa sang phải. Now go halfway between the two. That's lateral protrusive. Tức là ở giữa ấy ạ, giống như kiểu cái góc vuông của mình chia cái góc 45 độ ấy. Now, right and left lateral are definite positions. Tức là mình sẽ có cái đưa hàm sang trái và sang phải. Because you're rotating round the head of the condyle Và mình sẽ each, xoay cái each side. mình sẽ xoay cái khớp cái lồi cầu ở trong bên trong này. The protrusive movement is not exact. Nhưng mà đưa ra trước thì không phải thế ạ. You could be 1 millimeter this way or 1 millimeter this way. Mình có thể là đưa lệch sang trái sang phải một tí ạ. But lateral protrusive is not exact. Nó cũng đưa ra sang trái và You ra could be a trước. little bit this way, a little bit that way. Nó không thể chính xác hoàn toàn được, có thể là nó hơi sang trái sang phải một tí ạ. Now go to the other side, Sang bên đối diện ạ. Sang bên trái. and then back, and then go to the other lateral protrusive. Okay, you have a lateral protrusive here, you have a lateral protrusive here. Okay? The reason why you're looking at this is
when you're looking at some models and you're looking at the guidance, it's easier to look for protrusive first to see where the teeth are touching, and then go lateral to see where the teeth are touching, and then the other side, and then go lateral protrusive. And once you've looked at that and you've seen that maybe one tooth is in the way and gets traumatized, tại sao mình phải kiểm tra này ạ? Bởi vì là khi mình nhìn cái mẫu hàm thì sẽ cho hàm ra trước và sang trái sang phải. Sau đó mình sẽ cho sang cái mà ra trước và sang trái ạ. Mình sẽ thấy có thể chỉ có một răng nó chạm thôi. so then you check all the way around. Và khi mình ta kiểm tra tất cả như thế ạ. So you've now checked the incisal and canine relationships, upper and lower. Mình sẽ kiểm tra cái tương quan của răng cửa, răng nanh, hàm trên, hàm dưới ạ. So it's easier to do protrusive, lateral, lateral, lateral protrusive, and then all the way around. Thì mình sẽ làm theo thứ tự ạ. Kiểm tra ra trước, sang trái, sang phải, xong ra trước, sang trái, ra trước, sang phải. Đây, kiểm tra tất cả không bỏ sót gì cả. Now, functional or working side Đây là bên chức năng hay là bên làm việc ạ? is the side towards the jaw moves. Bên mà cái hàm của mình sẽ di chuyển đến ạ. So move your jaw to the right side. Khi mình đưa hàm sang phải, The right side is your working side or functional side. thì bên phải sẽ là bên chức năng hay là bên làm việc. The reason why I'm doing this Cái này hai cái này cũng nghĩ như nhau ạ. Tức là có hai từ cho một cái ạ. is because a lot of teachers or lecturers will just lecture about occlusion and not define everything beforehand. So it's not always easy to understand. Có một số giáo viên thì không đưa ra các định nghĩa nên là sẽ làm học viên khó hiểu, thì ông sẽ đưa cho mình phần định nghĩa trước ạ. So at the end of this little presentation, when we move into looking more closely at occlusions, you'll be doing this rather than this. Nếu mà mình làm như này thì tí nữa ông ấy giảng thì mình sẽ hiểu ạ. Sẽ hiểu hơn. So this person is going to the left. Đây là chúng ta xem là bệnh nhân đưa hàm sang bên trái. And that's the left side. Đây là bên trái. Đây là bên làm việc hay gọi là bên That's the functional side. Okay. The non-functional side is the side away from where you move. So move to the right. The left is the non-functional side when you go to the right. Bên khung chức năng hay không làm việc là bên mà hàm của mình di chuyển đi, tức là nếu mà mình di chuyển hàm sang phải thì cái bên trái là sẽ là bên khung chức năng hay là bên khung làm việc. Đây là bên phải. At the right side, Đây là bệnh nhân đưa hàm sang trái. Thì ở bên phải when the patient's gone to the left, thì sẽ là bên khung chức năng hay không làm việc ạ. is the non-functional side or non-working side. Okay. Now when you go to the right, lower jaw to the right. Bây giờ tôi chuyển hàm sang bên phải ạ. Đây là bên phải. Đây That's the working side or non-working side. là bên chức năng và bên làm việc. Còn bên trái And that's the left side. sẽ là bên không chức năng mà hay là bên không làm việc. Non-factual, non-working side. Okay. Now, crossover Crossover là có vượt quá nhau. is when you go to here, Khi mà mình hai cái răng nanh nó đang ở đầu với đầu ấy. and then the canines cross over. Thì cái răng nanh hàm mình nếu tiếp tục sang trái thì cái hàm răng nanh hàm dưới sẽ vượt ra ngoài và gọi cái đây là crossover. So any contact over here now is a crossover contact. Khi mà răng nanh đã vượt quá như thế này rồi thì những cái điểm chạm ở phía sau mình sẽ gọi là điểm chạm crossover. Or over this side here. Hay là điểm chạm bên phải ấy, nó có điểm chạm này. In fact, you notice these aren't touching here. Not touching. Đây là ta thấy nó không chạm. This patient is going to the left side. Bệnh nhân đang đưa cái hàm bên trái. This is the working side. Bên này bên trái là bên làm việc. But the patient is contacting here. Nhưng là bệnh nhân lại có điểm chạm ở bên phải. This patient has a non-functional
contact Tự nhiên có một điểm chạm bên khung chức năng in the crossover. ở cái crossover. Okay. Now, all of you move your jaw to the right. Tức là tất cả mọi người đưa hàm sang bên phải. Are you touching on the left? Thì mọi người thấy bên trái bị chạm không ạ? Anybody? Ai bị chạm với giơ tay? Yeah. So you have a non-functional contact. Đấy, Okay. tức là mình có điểm chạm bên khung chức năng đấy ạ. Phong, you understand? You have a non-functional contact. Okay. Anh hiểu không ạ? You Anh hiểu have, anh you have giơ ngón tay non-functional cho contact. cậu thì biết. Okay. Right. Now go to the other side. Rồi mình sang bên trái ạ. Go to the left. Are you touching on the right? Có ai bị chạm sang bên phải không ạ? Yeah. Non-functional contact. Đấy là điểm chạm bên khung chức năng. You see, he doesn't understand a word of what I say when I want him to do something. But when I'm talking about non-functional contacts, he knows. Can you find the centric records? They're in a red box, and they've got red acrylic on the things. The models you have are all the same for each of you. Tất cả cái mẫu hàm ở đây là giống nhau đấy ạ. Mỗi người sẽ có hai bộ dấu hàm, mẫu hàm của mọi người giống như nhau. Now, I've mounted them, Ông ấy đã vào cái mẫu hàm này đấy ạ. so they should be, you should all have the same mountings. Thì nên là ông ấy No, bảo là it's giống nhau. difficult to mount them Rất là khó vào. all the same. Việc mà vào một cái mẫu hàm giống hệt nhau là rất là khó. They're nearly the same, okay. Nó chỉ gần không thể hoàn toàn. I'd like to thank you, those of you who smile a lot, and those that do this a lot. That encourages me. Ông ấy rất vui vì có mọi người cười nhiều ạ. Nó rất động viên mình. There are some of you who understand everything I'm talking about, but go. Có một số người hiểu tất nhưng mà lại không cười. Parafunction. Tận chức năng ạ. Parafunction, we have to go back here in a minute, okay? Parafunction is activities with the teeth